Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh Chuyện Hay. Hôm nay Chuyện Hay sẽ giới thiệu các bạn bộ truyện Sát Thần Chi Nộ Giới. Bị sét đánh trúng trong lúc đang tán gái, là vì hắn được trời chọn hay vì chữ tài liền với chữ tai một vần. Học sinh tốt đầu, thiên tài kiếm đạo, kinh nghiệm yêu đương bằng không, chưa bao giờ chơi game, con nhà người ta trong truyền thuyết. Vì lý do ngoài ý muốn mở ngoặc tán gái nên hành trình trong thế giới game của hắn được bắt đầu. Vị trí của bạn không nằm trong khu vực phục vụ, hoàn cảnh ngặt nghèo, khu vực không có tín hiệu, quái vật hung ác, mà cách sống sót duy nhất chính là liên tục giết quái vật. Nỗ lực thăng cấp, tao thắng, đẩy ra, tích lũy điểm, kỹ năng. Chúc mừng bạn thắng đến cấp 15, điểm kinh nghiệm đạt được 24.000, điểm kỹ năng có thể phân phối 50 điểm. Cùng với mở khóa hệ thống ẩn, hệ thống lính đánh thuê, hệ tấn công, hệ sát thủ, hệ phục vụ, con đường thăng cấp trông có vẻ rất bằng phẳng nhưng lại xuất hiện vật cản đường. Sát thần. Đây là lần đầu tiên mình cảm nhận được nỗi sợ hãi như thế này, giống như bị một lực vô hình khống chế. Mình nằm gọn trong lòng bàn tay hắn như con mèo đang chơi đùa với chú chuột, tựa như đang sáng thế, đang quan sát và phán quyết về vận mệnh của mình. Nhưng thế thì đã sao? Cho dù vấp ngã hết lần này đến lần khác, chiến đấu thất bại rồi lại chiến đấu, cho dù đó là một giây cuối cùng của cuộc đời đi nữa, ý chí chiến đấu của bạn đã kích hoạt chúc phúc của thần Natonaya. Tất cả các thuộc tính năng tăng 100, sức mạnh cộng 100, tốc độ cộng 100, sát thương cộng 100, sức bền cộng 100. Thần thì sao? Tôi tên là Trần Chi Niệu. Trong mắt mọi người, tôi là một học sinh cấp 3 thuộc top đầu. Trên đời này chẳng có câu đố nào mà tôi không giải được. Nhưng bây giờ tôi lại gặp một câu đố không thể trả lời. Đó, chẳng hiểu sao tôi lại thích một cô gái đầy rắc rối như thế này. Chi Niệu, bài tập lần này lại giao cho cậu nhé. Tối nay tớ còn phải đánh phó bản nữa. Tần Tiểu Mỹ, bạn học không phải được giường của nhà em, trèo xuống ngay cho tôi. Được. Sao thế Tiểu Mỹ? Còn làm phiền cán bộ lớp học tập nữa, bây giờ em ra kia đứng ngay cho tôi, cho tớ chơi trò chơi đố với được không? Tất nhiên là được.
đúng lúc bọn tớ đang thiếu hỗ trợ. 8:30 tối nay tớ tới thôn Tân Thủ. ID của tớ là Bạo Tưởng Điềm Tâm. Đêm nay thành phố sẽ đón chào một đợt mưa bão hiếm thấy. Dự đoán khoảng 8 giờ đợt mưa này sẽ đi vào thành phố ta. Bạo Tưởng Điềm Tâm. Mong người dân kiểm tra kỹ lưỡng các đồ dùng điện để phòng xảy ra sự cố ngoài ý muốn. Mẹ, con về rồi. Hôm nay về sớm nhỉ? Vâng, do thời tiết xấu nên trường học cho bọn con tan sớm. Hôm nay mưa to quá, nghỉ ngơi một lát đi, cơm để mẹ dọn là được rồi. Hôm nay mẹ có nhận được hàng của con không? Có, mẹ để ngoài hành lang cho con rồi đó. Chi Niệu, con cũng tập tành chơi game rồi hả? Mẹ đã khuyên con nên thư giãn đầu óc từ lâu rồi mà. Chi Niệu, lát nữa nhớ xuống ăn cơm. Bịch bịch bịch. Vội đến mức đó sao? Hẹn ai chơi game cùng hả? Chắc là con gái nhỉ? Cô Mốt là một trò chơi thực tế ảo trực tuyến thịnh hành nhất hiện tại. Chiếc mũ này sẽ tạo ra cảm ứng thần kinh cho người chơi, từ đó đạt được cảm giác chân thực khi chơi trò chơi. Kể ra đúng là buồn cười, không bao giờ mình lại nghĩ mình bắt đầu chơi trò này. Có lẽ Tiểu Mỹ đã lên tới hàng não luyện rồi. Nhưng mà không sao, có lẽ cái này không làm khó được mình đâu. Bạn có một thông báo mới. Mau vào game đi, đợi cậu lâu lắm rồi à. Hiện tại đang sạc pin. Xem như là lần hẹn hò chính thức đầu tiên rồi. Bắt đầu liên kết. Ten ten. Tiếng nhạc vang lên. Cảm ơn bạn đã mua Comoc. Chào mừng đến với Comoc. Trông ngầu phết. Comoc là một trò chơi thể loại sinh tồn kết hợp với những câu chuyện truyền thuyết và thần thoại trên khắp thế giới, tạo nên một thế giới nơi mà những nguy cơ, kho báu và phép màu cùng tồn tại. Chọn class của bạn và bắt đầu cuộc mạo hiểm mới đi. Bắt đầu rồi à. Mời lựa chọn. Bạn nên chọn chiến sĩ, pháp sư, vô tăng, thánh kỵ, chiêu hồn. Có lẽ hỗ trợ và mà Tiểu Mỹ nói là cái này. Tôi chọn y sư. Lần đầu mua Comoc được tặng miễn phí một bộ thời gian. Dù sao lần đầu hẹn hò cũng phải ăn mặc tươm tất một chút. Lựa chọn thành công. Đăng tải trò chơi. Mưa bão trên địa bàn thành phố ta đã đạt tới mốc báo động đỏ. Người dân phải tắt hết các thiết bị điện gia dụng để đề phòng sự cố ngoài ý muốn.
Tiểu Mỹ, tớ tới đây lần đầu hẹn hò của chúng ta. Chuyện gì thế này? Chi Niệu, con nhìn xem sao, nhà mình mất điện rồi. Hả? Thằng bé đâu? Rồi. Ai cứu tôi với? Trần Chi Niệu. Tiểu Mỹ, tớ đến trễ khiến cậu phải hoảng sợ. Không sao đâu, mọi chuyện sẽ sớm kết thúc thôi. Chi Niệu, cậu đúng là anh hùng của đời tớ. Tiểu Mỹ, Chi Niệu trao nhau nụ hôn chụt. Tiểu Mỹ, cậu chậm thôi. Tiểu Mỹ, nước bọt của cậu nhiều quá, dính hết lên mặt tớ rồi. Tiểu Mỹ, khi nãy có chuyện gì thế? Quá trình tái game kích thích đến vậy à? Cảm giác như có dòng điện chạy qua cơ thể vậy, nhưng mà cũng khá thoải mái. Có vẻ mình đã vào game rồi. Nóng quá, trải nghiệm của trò chơi này chân thực phết. Lần đầu truyền tống chắc sẽ đáp ở thôn Tân Thủ vậy mà chẳng có lấy một bóng người. Liên lạc với Tiểu Mỹ trước đã. Kỳ lạ, không phải chứ? Không có chuyện mình nhớ nhầm ID của Tiểu Mỹ. Đến thôn Tân Thủ gặp Tiểu Mỹ trước đã, chắc ở quanh đây thôi. Học mình nhầm chỗ nào à? Hay là ở đây không có thôn Tân Thủ? Nó chuyển mình đến nơi nào đây? Đang kết nối. Vị trí của bạn không nằm trong khu vực phục vụ. Đến cả phục vụ cũng không liên lạc được. Chuyện này lạ quá. Trong thời tiết nắng nóng như thế này, mỗi giờ đồng hồ sẽ tiêu hao mất 900 ml mồ hôi. Ngất xỉu do mất nước chỉ là vấn đề thời gian. Mình không chơi nữa. Không ngờ trò chơi này khó đến vậy. Tiểu Mỹ đang đợi mình thoát game trước rồi giải thích với cô ấy sau vậy. Ben, không thể đăng xuất. Cái gì? Đùa kiểu gì thế này? Ben, không thể đăng xuất. Không thể đăng xuất. Cái con khỉ ấy. Chẳng lẽ mình bị kẹt lại ở đây à? Bạn có một nhiệm vụ mới. Cái gì? Nhiệm vụ mới sống sót, thời gian cần thiết, phần thưởng, trừng phạt và thất bại. Vãi nồi, mình chỉ muốn chơi game với Tiểu Mỹ thôi mà, sao lại mắc kẹt ở đây thế này?
chết tiệt, cho dù thử thách gì cũng không thể đăng xuất khỏi trò chơi được, cũng không liên lạc được với ai. Chẳng lẽ mình phải kẹt lại đây mãi mãi ư? 8 tiếng sau, tuy vẫn không dám tin bản thân mình đã mắc kẹt trong trò chơi, nhưng mà theo thời gian dần trôi, tôi đã chấp nhận sự thật là bản thân không thể đăng xuất khỏi trò chơi. Cơ thể thế giới trong game rất giống với đời thực. Cảm giác choáng váng, buồn nôn, nắng nóng và mất nước, điều cực kỳ chân thật. Tiếp tục đi thế này thì chắc mình chỉ có chết. Nếu muốn sống sót, mình phải tìm được nguồn nước trước. Trong chương trình sinh tồn đã từng nhắc đến loại đá vôi này, thường xuất hiện ở gần suối. Nếu vậy, chắc chắn bên dưới ngọn núi đá vôi đó có nguồn nước. Xuất phát thôi. Hy vọng phán đoán của mình là chính xác. Tí tách, có giọt nước rơi. Thật tốt khi vẫn còn sống. Vấn đề nước uống đã được giải quyết, nhưng mình vẫn không thể rời khỏi nơi đây. Nếu đây là trò chơi, chắc chắn sẽ có hướng dẫn giúp mình rời khỏi sa mạc này chứ nhỉ? Bản đồ chỉ có thể hiển thị những khu vực đã được khám phá. Biết ngay là không đơn giản như thế này mà. Đảm bảo mình phải xem kỹ lại bảng hệ thống một lần nữa. Chỉ số thấp thế này lại không có kỹ năng tấn công. Nếu đụng chúng quái vật thì chỉ có thể chạy thôi. Và lại kỹ năng đặc biệt này phải kiếm kiểu gì ở đâu? Lấy ra. Không ngờ trang bị khởi đầu của y sư lại là kiếm. Để an toàn nên đeo vũ khí theo người là tốt nhất. Độ cứng cáp và sắc bén của thanh kiếm này còn hơn cả ngoài đời thực. Độ bền 1%, và lại mức độ hao mòn cũng được hiện rõ. Xem ra mọi thứ trong trò chơi đều được thực hiện hóa. Tạm thời không có tin tức gì, có ít ra ngoài tìm thức ăn thôi, nếu không sẽ không chống đỡ được bao lâu nữa. Lạo xạo. Âm thanh vừa nãy là gì vậy? Bên trong hang động còn có không gian lớn đến thế này à? Khi nãy chỉ là no uống nước, phải do thám kỹ lưỡng một phen mới được. Đây là sao chỗ này lại có nhiều xương động vật quá vậy? Hình như mình đã nhìn thấy này trong cuốn sách nào đó rồi. Không ổn.
không thể ở lại đây lâu, mình phải đi nhanh thôi. Sói sa mạc Neverland. Ưu điểm sức bền có thể chạy được 15 km dưới thời nắng nóng với tốc độ 10 km/h. Tốc độ khi đuổi theo con mồi có thể đạt tới 65 km/h. Tấn công chủ yếu cắn xé, lực cắn 200 kg. Nhược điểm vùng bụng yếu ớt, chênh lệch 3 cấp so với đối phương sẽ tạo ra hiệu ứng nghiền nát, chịu 200% sát thương. Đúng là chỗ này có quái vật thật. Từ đoàn tấn công lúc này có thể thấy tốc độ của con quái vật này vượt trội hơn mình. Chạy trốn là điều không thể, phải đánh thôi. Kẻ nào thua sẽ phải chết. Ngươi cũng coi thường ta quá rồi. Cái gì vậy? Lúc tôi học lớp 10, câu lạc bộ kiếm thuật, tôi là trưởng câu lạc bộ Kendo. Hay cũng là người đạt được 6 đẳng trẻ tuổi nhất ở Trung Quốc. Tại sao lại học Kendo? Lý do cực kỳ đơn giản. Lúc còn trẻ, mẹ tôi là Kemmu vô địch. Mẹ của tôi đã từng mê mẩn bậc thầy Kendo người Nhật Sengen Kimura. Thơm cục cưng của mẹ. Một cái nào? Chụt. Nên từ bé đã bắt đầu cho con trai mình đi học Kendo. Cô ký tên ở đây là được rồi. Vâng ạ. Mới đầu tôi còn nghĩ rằng Kendo rất dễ, chỉ là mặc bộ trang phục đẹp vào, múa cây kiếm gỗ vài đường mà thôi. Nhưng thực sự là lúc bắt đầu tôi mới phát hiện môn thể thao này không hề đơn giản đến thế. Khi bạn mặc bộ đồ Kendo lên và đối mặt với đối thủ, nghe thấy tiếng thở và nhịp tim đập của bản thân lúc giao chiến với người khác, cảm giác sợ hãi không sao giải thích ấy sẽ bùa vây xung quanh bạn, thậm chí nuốt chửng cơ thể bạn, khiến hành động của bạn trì trệ, không thể khống chế được. Mà nguồn của cảm giác sợ hãi này là do bạn không đủ mạnh. Cách duy nhất giúp bạn trở nên mạnh mẽ chính là luyện tập không ngừng nghỉ, không ngừng nâng cao khả năng của bản thân, liên tục thúc ép bản thân. Vì vậy, tôi dùng tất cả thời gian rảnh sau giờ học đi tập lại động tác này hàng ngàn lần trong lớp tập nóng bức chẳng có điều hòa, liên tiếp thất bại, bị thương liên tục, không ngừng luyện tập, không ngừng vung kiếm, cho đến khi tôi trở thành người đạt 6 đẳng trẻ nhất Trung Quốc. Tôi vẫn không từ bỏ việc luyện tập, bởi vì trong thế giới kẻ thắng làm vua, cá lớn nuốt cá bé. Bạn hoàn toàn
biết được đối thủ tiếp theo của bản thân sẽ đáng sợ đến mức nào. Ngay lúc này, mày coi thường tao quá rồi. Ken run rẩy. Tại sao? Bốp. Ầm. Học. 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 Chuyện gì thế này? Tấn công bằng kiếm mà không có hiệu quả à? Công kích vô hiệu. Sói sa mạc sở hữu lực phòng ngự cực mạnh. Xin tập trung vào điểm yếu nằm ở phần bụng của sói sa mạc. Thì ra là thế. Ngoại trừ phần bụng ra đòn tấn công vào là được, còn những chỗ khác đều vô hiệu quả. Đáng chết. Biết được điểm yếu của nó rồi thì sao? Tốc độ của con này nhanh quá. Vả lại lần nào cũng tấn công vào vị trí chí mạng của mình. Tấn công không có hiệu quả, chỉ có thể phòng thủ một cách bị động. Tiếp tục thế này sẽ mất sức mà chết mất. Chẳng lẽ phải bỏ mạng ở cái nơi quái quỷ này thật sao? Khoan đã, điểm yếu của con súc sinh này là phần bụng. Mình biết nên làm thế nào rồi. Nếu như chiêu này có hiệu quả, có lẽ có thể giết chết được con súc sinh này. Phập. Lần sau phải tấn công có hiệu quả vào nhé. Tao thắng rồi. Khi nãy cố ý để con súc sinh nó cắn trúng mình vào vai mới có cơ hội khiến nó buông lỏng cảnh giác và lộ ra điểm yếu. Trò chơi này cũng có chút thú vị đấy. Giết chết sói sa mạc, đạt được 6.000 điểm kinh nghiệm, tăng thêm lên cấp 5. Có 25 điểm kỹ năng mới chờ phân phối. Sau khi thăng cấp, vết thương trên cơ thể đã lành rồi. Khởi động hệ thống khu mua sắm. Cấp bậc ẩn. Suy cho cùng, nơi này vẫn là thế giới trò chơi, giống như những trò chơi xưa. Sau khi giết chết quái vật sẽ đạt được điểm kinh nghiệm, đồng thời sau khi thăng cấp có thể đạt được điểm kỹ năng để gia tăng thuộc tính. Nhưng mà hệ thống khu mua sắm ẩn này là cái gì? Vào thử xem. Vào. Khu mua sắm đây à. Vật dụng thiết yếu cấp 5 mở khóa. Dược phẩm cấp 15 mở khóa. Vũ khí cấp 30 mở khóa. Phòng ngự cấp 30 mở khóa. Thiết bị nhà cấp 50 mở khóa. Điện gia dụng cấp 70 mở khóa. Lính đánh thuê cấp 100 mở khóa. Cần phải tiêu hao cấp bậc của bản thân để mở khóa. Khu mình cần mua sắm, mua đồ trong khu vực. Không ngờ ngoài vũ khí và đồ phòng ngự còn có cả thiết bị nhà ở và đồ điện gia dụng. Và lại cần cấp cao mới mở khóa. Ai lại mua đồ điện trong game chứ?
Còn hệ thống lính đánh thuê này yêu cầu cấp 100 mới mở khóa luôn. Là hình ảnh 3D sao? Hệ tấn công, hệ phòng ngự, hệ phép thuật, hệ sát thủ. Không ngờ lại có nhiều hệ lính đánh thuê như vậy. Đây là hệ phục vụ. Ai phát minh ra cái mục nhảm nhí này vậy? Thế này là muốn mình cô đơn đến già ở cái chỗ khỉ hoa cỏ gái này à? Với cấp bậc hiện tại của bạn chỉ có thể mở khóa mục vật dụng thiết yếu. Biết rồi, không cần phải nhắc nhở chuyện mở khóa. Mở khóa mục vật dụng thiết yếu. Thành công tiêu hoa 5 cấp. Lần đầu kích hoạt thành công, đạt được bánh mì ngọt X5, nước ngọt X3. Tạm thời chỉ có thể dùng cấp bậc để đổi lấy ít đồ thế này thôi, nhưng mà cũng xem như cứu đói kịp thời. Hệ thống hiện điểm kỹ năng khi nãy ra cho tôi xem. Trần Chi Niệm Level 1 y sư. Tuy trạng thái đã hồi phục hoàn toàn nhưng vẫn chưa đạt được điểm và điều kiện giải phóng kỹ năng, xem ra tạm thời chỉ có thể dựa vào việc nâng cao thuộc tính để bảo vệ bản thân sau khi phân phối điểm số không thể thay đổi. Có lẽ những thuộc tính này sẽ trực tiếp quyết định vận mệnh về sau của mình. Thể chất ảnh hưởng đến lượng máu, phép thuật có lẽ sẽ đáp ứng, và sức mạnh ứng với sát thương vật lý. Sức bền thì là phòng ngự, nhanh nhẹn, ứng với tốc độ. Khi nãy giết chết sói sa mạc tuy chỉ chênh lệch 5 cấp nhưng rõ ràng sức mạnh và tốc độ của nó và mình hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Nếu như gặp phải quái vật lợi hại hơn nữa thì phải chiếm được lợi thế về tốc độ và lực tấn công. Vậy thì thể chất cộng 5 sức mạnh, cộng 10 nhanh nhẹn, cộng 10 có bắt đầu phân phối không? Không có. Cộng 5 điểm thể chất để đảm bảo lượng máu của bản thân, 10 điểm sức mạnh đảm bảo có đủ sức sát thương với quái vật. Điểm số còn lại thì cộng vào nhanh nhẹn. Quả nhiên phân phối xong điểm kỹ năng sẽ có tác dụng trực tiếp lên cơ thể mình. Cả người tràn ngập sức mạnh, cơ thể cũng nhẹ nhàng. Cảm giác trở nên mạnh mẽ này đúng là thích thật. Đến nữa rồi à? Đến đúng lúc lắm. Thử hiệu quả xem sao. Hôm nay mình sẽ hốt trọn ổ xoáy này luôn. Tới đây. Xem ra tăng lực tấn công là có thể bỏ qua phòng ngự của sói sa mạc rồi. Tăng cấp.
Việc tăng các thuộc tính cũng giúp kiếm thuật của mình mạnh theo. Thế này thì chúc mừng bạn tăng đến level 15, đạt được 24.000 điểm kinh nghiệm. Điểm kỹ năng có thể phân phối 75 điểm. Quả nhiên tăng cấp rồi, giết quái vật dễ hơn nhiều. Không ngờ đã khuya đến thế này rồi, có thức ăn và nước uống. Buổi đêm lại mát mẻ, có thể xuất phát tìm lối ra. Sao lũ sói này chết hết cả rồi? Kẻ nào? Trần Chi Niệu, level 16 y sư. Xin chào các bạn, hẹn các bạn ở một video tiếp theo để tới với bộ truyện này. Hello.